trở về nhau ở channel Wish. Như tiêu đề của video thì đấy là mình đang ở Bali. Và video này sẽ là một cái trải nghiệm mà mọi người ơi, một trải nghiệm rất là tốn tiền nhưng có đáng tiền không? Và nó thực hư như thế nào thì ok, các bạn nhớ xem đến cuối video này và mình sẽ chốt hạn cho các bạn những cái điều mà mọi người có thể nghĩ sai hoặc nghĩ đúng về Bali. Ok. Đây là con đường xuống hồ bơi. Chỗ này là rộng kinh khủng khiếp. Con đường xuống. Good morning. Thank you. Oh, thanks. Ta đây rồi. Màu tưởng tao là cá gì? Không, quay theo mình đi hướng này. Đây không? Còn chừng đâu xa. Chuyển lực ghê. Đây, có đây, cô chủ gọi gì con ạ? Cái thằng nô này. Con vẫn quay phim cho cô chủ á. Anh quên. Hello, chào các bạn, quay trở lại channel với nhau ở tới channel gì? Hương Khuếch. Đây, bây giờ bọn tớ đang ở Bali và đây là một câu chuyện buồn khi đây nhép ngồi giữa nha nhép. Bạn ở đây, còn đây là Tun, ở đây là Wick, còn đây là nhép. Câu chuyện buồn này là tại sao có Tun với Wick đi, đấy là vì nhép tự dưng đợt này là ốm đột xuất, bệnh rất là nặng nên là không có đi được. Thành ra còn hai đứa mình lóc cóc, một đứa bay từ Hà Nội, một đứa bay từ Sài Gòn. Và bây giờ thì bọn mình đang ở đảo Bali và trên đường đi không biết đọc tên như thế nào, đến thì sẽ cho các bạn xem cảnh tại vì hôm nay mình mặc một cái đầm, nói chung là lên ảnh sẽ sống ảo. Very nice. Wisata Kali Uda. Waterfall. Ôi, đến đây thì trời lại hơi kiểu mưa mưa. Ui, Cá to vãi thưởng luôn á. ở cái chỗ mà chụp rất là nhiều cá và rất là đông. Ôi, chỗ này này. Ôi, cá to và bự kinh khủng luôn. Ôi, nó đớp kìa. Ui, nó đớp ghê vậy. Tới gần nữa kìa. Toàn những cái con không màu đó ăn không thấy được nó luôn á.
cá bự kinh khủng. Trời ơi, cá này. Cuộc đời chưa bao giờ thấy một con cá nào bự. Trời ơi, đây cá béo lắm thôi, cho ăn suốt ngày tháng, cá mập kinh khủng. Ôi, có mấy con cá này đẹp ghê. Đây là dòng cá coi đúng không? Cá chép coi đúng không? Ôi, con này. Cá coi đây. Trời ơi, cho một cái chân này. Trời ơi, mưa. Đi đâu cũng mưa. Mưa tả tơi, mưa không có cái ảnh nào. Quyết định ăn một thứ gì đấy giòn giòn để sưởi ấm lại trái tim thiếu nữ. Spring roll của Indo, thank you. Đi ra ăn cái này là để ăn cho nó vui mồm ấy, để chuẩn bị một tâm hồn đẹp để đi chụp ảnh. Để mà đến nơi tâm hồn không còn đẹp nữa. Là sưởi ấm tâm hồn nhé mọi người nhé. Bây giờ là đi cái Temple Heaven of Gate nè. Trời hết mưa rồi, yeah. Tình hình là bọn mình chờ 2 tiếng đồng hồ rồi, chưa đến lượt và trời thì đang đổ mưa. Nhưng mà mình thấy là trời trông xấu đến mưa ở đây này. Bali ở để sống ảo mọi người nha. Trong tao có những con điên, tao bảo cái váy dài không thể dài hơn nữa rồi mà người ta cũng quấn không cho hở. Trong đó thật ra cái con điên. Đây là mình đang quay, đây là fan của chị Hương Quýt. Sợ quá. Yeah, mình đã quay trở lại. Và nếu như bạn nào đã xem đến đây thì mọi người chắc chắn là muốn nghe xem mình nói gì về Bali đúng không? Đấy là trời ơi, chị ấy đi tốn tiền thế. Ôi, ui Bali thế á, ui thực hư nó như thế á, ui trời đất ơi. Ui sao Bali đẹp lắm cơ mà, chị này làm sao thế, xong rồi. Nhưng mà mọi người để mình nói ra là như này. Cái điều mà mình chắc chắn một điều về Bali, đấy là Bali không đẹp như mọi người nghĩ đâu. Bali chỉ thực sự đẹp như mọi người nghĩ nếu mà mọi người có tiền và rất nhiều tiền. Lý do tại sao là tại vì tức là mọi người đến Bali mọi người cũng đã chuẩn bị để đi những cái địa điểm nổi tiếng, có tour đấy các bạn thuê những cái tài xế riêng để đưa đi này kia thì nó cũng đã đỡ mệt mỏi hơn rất là nhiều rồi. Và như mình nhá, có đi tour một cái tour 2 người, tức là thật ra không phải là tour đâu mà mình có đi quanh Ubud thôi. Và mình chỉ đi 2 địa điểm trong một ngày thôi, đấy là cổng trời là đền Lembuyang với cả cái chỗ là Tita Gangya, là cái chỗ mà suối cá với cả một cái kiểu rất là đẹp đấy. Không phải suối cá, nó là cái chỗ chụp ảnh. Nói chung là lên ảnh ở Bali thì nói thật với các bạn là mình chỉnh lòi mắt nhưng mình vẫn không thể nào đẹp bằng những ảnh trên mạng. Vì sao? Là vì Bali ở bên ngoài không thực sự đẹp xuất sắc, nhưng họ làm du lịch rất là xuất sắc. Họ marketing du lịch siêu cấp đỉnh. Như cái cổng trời thực sự là nó ở bên ngoài nó rất là xấu mọi người. Nó xấu nhưng mà lên hình nó siêu đẹp. Và đó là lý do tại sao mà ví dụ như Việt Nam mình bao nhiêu bãi biển đẹp, cảnh rất đẹp, nhưng mà mình làm du lịch không tốt và mình làm cho nó không đẹp. Cái sự tác động của con người vào một cái cảnh vật nó rất là quan trọng ấy. Ở những cái điểm du lịch họ luôn có cái người chụp ảnh cho bạn, nhân viên ở đấy, người ở đấy hoặc người ta kinh doanh ấy, và người ta chụp ảnh cho các bạn và người ta chụp cho các bạn những cái công kiểu, các bạn biết cái kiểu ảnh mà có gương như kiểu là phản chiếu phía dưới ấy, đấy là do Bali sáng tác ra. Và để chụp được cái ảnh cổng trời là bọn mình phải chờ 2 tiếng đồng hồ và bốc số thứ tự là 357 liền. Nói chung là rất là dã man và mỗi người chụp họ sẽ kiểu next bow, last bow. Chính cái người chụp ảnh họ ngồi rất là lâu dưới nắng nhá, nhưng mà họ sẽ gọi số thứ tự ấy, và nhưng mà thái độ của người dân ở đây cực kỳ đỉnh luôn. Họ lúc nào cũng mỉm cười và nói cảm ơn, rồi nói ví dụ như mình nói họ cảm ơn họ thì họ kiểu you welcome hoặc là kiểu no problem từ cái resort này hay là ở cái khách sạn ấy.
Bất kể một cái chỗ nào chỉ cần thấy mình là, ví dụ họ biết mình là khách du lịch ý, họ biết mình là người nước ngoài là họ sẽ gặp mình là họ sẽ auto ấy. Họ sẽ lúc nào cũng mỉm cười, gật đầu chào. Lúc nào cũng thế, dù họ không biết mình là ai mà kiểu họ thấy mình là người lạ, họ lúc nào cũng chào. Và đấy là một cái điều mình cực kỳ cảm thấy ở Bali họ rất là thân thiện và ai cũng nói là tiếng Anh. Và họ làm du lịch cái dịch vụ, cái service của họ rất là tốt. Đó là lý do tại sao mà khách quốc tế đến đây rất nhiều và tại sao họ vẫn muốn quay lại Bali. Tại sao mình nói là khi các bạn phải có rất nhiều tiền, đấy là các bạn đến những cái nơi resort, hoặc là đến những cái beach club, hoặc là đến những cái siêu cấp sang chảnh mà kiểu mấy chục triệu một đêm với kiểu toàn người nổi tiếng, ca sĩ, diễn viên, người mẫu, du lịch kiểu siêu giàu ấy, kiểu rất là giàu ấy, ở mấy chục triệu một đêm và kiểu bao nguyên, rồi kiểu là biệt thự nhìn ra biển, theo cái kiểu là hồ bơi vô cực nhìn ra biển này kia, thì thật sự lúc đấy nó là đẹp thực sự luôn. Họ xây những cái khu du lịch, những cái resort, những cái beach club ấy ở những cái góc mà biển nó siêu đẹp, gọi là cái gì, trên bờ biển Ấn Độ Dương hay cái gì ấy, rất là đỉnh. Và nó tốn rất là nhiều tiền. Ví dụ như các bạn muốn đi beach club ấy thì một cái beach club rất nổi tiếng ở Bali, nó tên là cái gì mình quên mất rồi, nhưng mà muốn vào đấy và muốn có một cái giường bàn gọi là bed table ấy, thì là một cái, nghĩa là một cái table mà dạng bed thì các bạn có thể nằm ấy, thì nó sẽ rơi vào cỡ 1-2 triệu gì đấy. Mình đọc qua của 1-2 triệu tiền rúp, thì nó nghĩa là khoảng 1-2 triệu 2-3 triệu đi, 2-3 triệu tiền Việt. Đấy chỉ là một trong những cái rất là nhỏ thôi. Còn tiền ăn uống phục vụ, nói chung mọi thứ ở Bali nó khá là đắt đỏ. Thật ra nếu mà mặt bằng chung, nếu các bạn đi chơi tá thì Bali không đắt, tại vì tiền Bali khá giống tiền Việt Nam. 1 triệu của Bali thì bằng khoảng 1,7 triệu tiền Việt của mình. Thì cũng không, mà cái tiền của người ta cũng kiểu 100.000, 200.000, khá là giống Việt Nam. Thực sự là Bali nó ảo. Nó ảo, rất là ảo. Từ cái cách mà người ta, tất cả hầu như ảnh của mình ấy là những cái chỗ du lịch nổi tiếng là họ chụp cho mình, chứ không phải là bạn bè mình chụp hay cái gì cả đâu. Họ chụp rất là đẹp, họ chụp có tâm lắm luôn nhá, chứ không phải đùa đâu. Và cái thái độ của họ rất là thích. Nói chung là mình nghĩ là mình sẽ quay lại Bali để đi những cái đảo như là Khủng Long và những cái biển rất là đẹp. Nói chung là mình với cả bạn bè mình và rất nhiều người đi đều nhất trí là như thế này. Thật ra đi đâu thì mới biết rằng là Việt Nam của chúng ta rất là đẹp, nhưng mà tại vì chúng ta không biết khai thác và không biết làm du lịch. Và cả kiểu như là những người mà ở địa phương hoặc những người làm du lịch ý, chúng ta ví dụ như là kể cả mình đi vào những cái khách sạn hoặc là những cái resort ở Việt Nam ấy, thì thực sự là nhân viên nó không bao giờ nó kiểu happy welcome bằng ở nước ngoài. Ví dụ như mình ăn một cái nhà hàng ở đây thì mình đang ăn, họ cứ everything okay, hoặc là kiểu ra hỏi thăm mình kiểu dạng như là đồ ăn có ngon không, có vấn đề gì không ổn không, có gì cứ nói nhá, có gì cứ gọi nhá. Đấy, xong rồi họ vui vẻ, họ tính service charge cỡ khoảng 15% vui vẻ, xong thêm thuế khoảng 11% hay mấy đấy, thì cỡ khoảng mấy chục % đấy. Nhưng mà các bạn hiểu không, cái gì nó đáng của nó, cảm giác con người đây vô cùng thân thiện. Từ tài xế taxi ngoài đường, mọi thứ nó không có cái kiểu chặt chém, không có cái kiểu, nói chung là đi du lịch rất là thích. Mình khuyên thật mọi người mà muốn đi Bali ấy thì mọi người nên chuẩn bị cho các bạn cái gì các bạn biết không? Tiền. Nợ là tiền thì có bao nhiêu tiền bấy nhiêu, cái đó không thành vấn đề. Visa không, đi du lịch Bali không cần visa. Với người Việt Nam nha, thuốc xay tàu xe, thì dĩ nhiên ai xay tàu xe thì chuẩn bị mì tôm. Một Bali sợ đồ ăn Bali không ngon. No. Đồ ăn Bali rất là ngon. Mình xin thưa thật nhá, là mình đã từng phải đăng story là đứa nào bảo đồ ăn Bali không ngon, đồ ăn Bali không ngon là khi các bạn đi ăn không đúng chỗ, hoặc là vì các bạn ăn, mình không biết các bạn ăn ở đâu. Những người nào nói đồ ăn Bali không ngon, mình đọc trên mạng thì đúng là đồ ăn Bali, kể cả mình ăn đồ Bali truyền thống nhá, quán style truyền thống cho đến quán hiện đại, cho đến đồ ăn đường phố thì đều rất là ngon. Nhưng mình đã phải đăng lên story, đấy là một cái nhà hàng mà mình đến bất ngờ, mình có nhà hàng ở Ubud ấy, nó là cafe ăn ra cái gì đấy, mình sẽ lục lại cái story mình để đây. Trời ơi, đồ ăn Indo siêu ngon, mà ngon bằng cái kiểu nó không đắt đâu mọi người, nó rất là ngon. Đấy, xong rồi mình có ăn ở một cái đoạn bán ở ngoài đường thôi, kiểu khá là giống street food, nhưng mà các món của nó cũng không phải là kiểu đặc trưng Bali street food đâu, mà nhưng mà nó bán ở trên đường thôi. Đấy là ở cái khu Lipomon gì đấy, gần khách sạn mình ở là Ariduta Bali, xong mấy cái tên khó đọc. Thì đồ ăn nó cũng ngon và nó cũng rất là ngon, cái sườn, cái thứ các bạn có xem rồi đấy. Rồi mình ăn ví dụ như đồ Âu là bít tết các thứ, trời ơi rất là ngon. Nhưng chỉ có một điều đấy là đồ ăn Bali rất là mặn và có thể hơi cay nếu người nào không ăn được cay, và các bạn có thể nói người ta để giảm bớt đi. Đấy, thế thì đi Bali phải chuẩn bị cái gì các bạn biết không? Đấy là kỹ năng chỉnh sửa ảnh
thần thánh. Tại sao thì mọi người biết ở đây, mọi người nhìn ảnh và mọi người đã hiểu rồi đúng không? Bây giờ thì các bạn biết là mình ngày hôm nay mình rất là tã và mình rất là mệt rồi. Tại vì hôm sang Bali mình hiểu sao là mình ở Ubud mình đi lòng vòng mấy cái chỗ điểm du lịch của mình thấy đông người. Cái là mình kiểu mình khi mà mình đi đến chỗ đông người hoặc mình đi xe quá lâu ấy là mình rất là mệt. Ok, và các bạn nhớ đón chờ video tiếp theo ở Bali, cũng như là có điều gì có thể comment phía dưới. Và nếu các bạn nào hỏi thêm về cái chuyện đi du lịch, làm thế nào để chuẩn bị đi du lịch nước ngoài như thế nào các bạn có thể comment phía dưới để mình có thể làm riêng một video. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Cũng như là đừng quên cái tham fanpage và Instagram, cũng như là nhấn like và subscribe cho nhỏ bé nhỏ của tớ, và có cái chuông đừng quên nhấn vào để nhanh được 1 triệu sub để có tiền đi chơi nữa. Ok, bye bye, chúc mọi người ngủ ngon.